Sợ quá. Rồi rồi, mày biết rồi. Nó là con sợ thế hả? Ôi. Đi từ nhỏ thì rất sợ chó. Hôm nay mẹ làm quen cho con, làm quen với mấy bạn chó cho con đỡ sợ nha. Mẹ làm quen cho con suốt mà con vẫn sợ ấy. Rồi mẹ thương nè, mẹ thương nè. Thôi, thôi, ôi, mẹ biết rồi, nó như thế rồi. Thôi, mẹ thua. Con cái miệng nhỏ quắc lên mét mẹ kìa. Mét mẹ là chó làm con sợ đúng không? Không sao. Chó ra ngoài kia nó sủa thôi mà. Đó là chó sủa là sợ run thế. Không sao hết nhé.